Chào các bạn. Hôm nay mình ốp gạch vách tường nhà xưởng ở quận Bình Tân và ốp bằng xi măng, nên mình phải tưới cho tường thấm nước để ốp gạch được bảo đảm chắc chắn. Ở đây mình dùng máy tia laser bắn mực lên tường và ốp gạch theo mực của máy. Khi chét xi măng lên gạch, mình dùng bằng kéo răng cưa kéo cho xi măng phủ kín đều viên gạch. Và khi ốp gạch, mình dùng thước nhôm cặp cho mặt gạch được phẳng và thẳng, và để ron khoảng 1,5 ly đến 2 ly. Và sau đây là quá trình mình ốp gạch men vách tường nhà xưởng ở quận Bình Tân.
Video của mình đến đây kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.